Chào mừng các bạn đã đến với TVT Movie. Hôm nay chúng ta sẽ cùng tìm hiểu tác phẩm Anh hùng xạ điêu nhé. Giới thiệu tác phẩm Anh hùng xạ điêu hay Xạ điêu anh hùng truyện là một trong những tiểu thuyết võ hiệp của Kim Dung được đánh giá cao, được Hương Cảng Thương Báo xuất bản năm 1957. Đây là tiểu thuyết đầu tiên của Xạ điêu Tam Bộ Khúc. Kim Dung đã chỉnh sửa tất cả các tác phẩm của mình bao gồm tiểu thuyết này vào những năm 1970 và một lần nữa vào những năm 2000. Anh hùng xạ điêu có tổng cộng 40 hồi. Anh hùng xạ điêu được chuyển thể thành phim với nhiều phiên bản nổi tiếng như Anh hùng xạ điêu năm 1982 với sự tham gia của các diễn viên Huỳnh Nhật Hoa, Ông Mỹ Linh, Miêu Kiều Vĩ, Lưu Đan, Tần Bái, Đới Chí Vĩ. Anh hùng xạ điêu năm 1994 với sự tham gia của các diễn viên Trương Chí Lâm, Chu Ân, La Gia Lương, Quan Bảo Tuệ, Lê Diệu Tường, Lâm Vĩ, Lưu Đan, Chu Thiết Hòa, Lạc Ứng Quân. Anh hùng xạ điêu năm 2003 với sự góp mặt của Châu Tấn, Lý Á Bằng, Châu Kiệt, Thủy Linh. Anh hùng xạ điêu năm 2008 với sự tham gia của các diễn viên Hồ Ca, Lâm Y Thần, Viên Hoàng, Lưu Thi Thi. Tân anh hùng xạ điêu năm 2017 với sự tham gia của các diễn viên Hàn Đống, Lý Tông Hàn, Dương Húc Văn, Tằng Lê, Lý Nhất Đồng, Miêu Kiều Vĩ, Trần Tinh Húc, Mạnh Tử Nghĩa, Lưu Chí Dương, Lữ Lương Vũ. Các bạn đang xem video trên kênh TVT Movie, hãy nhấn thích và chia sẻ video nhé. Cốt truyện: chuyện xảy ra vào thời nhà Tống 960 đến 1279 khi người nữ chân bắt đầu tấn công Bắc Trung Quốc. Phần đầu của tiểu thuyết xoay quanh tình bạn giữa Dương Thiết Tâm và Quách Khiếu Thiên, hai tay hiệp sĩ đã anh dũng chiến đấu chống sự tàn bạo của quân Kim. Mối quan hệ của hai gia đình khăng khít đến nỗi họ thề ước là khi con họ lớn lên, chúng sẽ kết nghĩa huynh đệ, kết thành tỉ muội hoặc kết thành phu thê. Phần 2 của câu chuyện tập trung vào những gian nan đau khổ mà cả hai phải trải qua. Quách Tĩnh, con của Quách Khiếu Thiên lớn lên ở Mông Cổ, dưới sự bảo vệ của Thành Cát Tư Hãn. Dương Khang mặt khác lớn lên là hoàng thân của nhà Kim. Nguyện ước của hai họ Dương, Quách, Dương Thiết Tâm đang sống êm đềm với vợ hiền là Bao Tích Nhược và Quách Khiếu Thiên với Lý Bình. Thì một hôm, họ tình cờ gặp được đạo sĩ toàn chân phái là Khư Sứ Cơ. Khư Sứ Cơ vừa giết và sách thủ cấp tên gian thần Vương Đạo Càn, nên bị quan quân triều đình truy đuổi giáo giết. Khư Sứ Cơ tại nhà của Quách Dương hay người ở thôn Ngư Gia phủ Lâm An đã một mình đánh tan truy binh, khiến Quách Khiếu Thiên và Dương Thiết Tâm vô cùng khâm phục. Khư Sứ Cơ đã đề nghị đặt tên cho hai đứa con của họ khi ấy còn trong bụng mẹ. Con của Quách Khiếu Thiên đặt tên là Quách Tĩnh, con của Dương Thiết Tâm đặt tên là Dương Khang. Tĩnh Khang là niên hiệu của vua Tống Khâm Tông, cùng với vua Tống Huy Tông đã bị lính Kim bắt đi, kết thúc triều đại Bắc Tống. Khư Sứ Cơ muốn những đứa trẻ nhớ nỗi nhục quốc này và mong chúng sẽ khôi phục vinh quang và đánh bại giặc Kim khi lớn lên. Những cái tên đó tượng trưng cho lòng yêu nước của Tĩnh và Khang. Hai anh em nguyện ước với nhau, khi con của hai người lớn lên, nếu đều là con trai thì cho kết làm huynh đệ, nếu đều là con gái thì cho kết làm tỉ muội, nếu là một trai một gái thì cho kết làm vợ chồng. Tai họa chia ly. Trong số quan quân truy đuổi Khư Sứ Cơ có Hoàn Nhan Hồng Liệt, lục vương tử của nhà Kim. Hoàn Nhan Hồng Liệt bị trúng một mũi tên của Khư Sứ Cơ, tình cờ gặp vợ của Dương Thiết Tâm là Bao Tích Nhược. Với bản tính nhân hậu, nàng nuôi rất nhiều con vật bị thương sau nhà và thả chúng đi. Khi chúng lành lặn, nàng cứu chữa cho hắn. Say đắm trước vẻ đẹp mặn mà nhất là nữ tình hiền từ, dịu dàng và nhân hậu của Bao Tích Nhược, Hoàn Nhan Hồng Liệt đã đem vàng bạc đút lót cho Đoàn Thiên Đức, bảo y mang quân tới đánh thôn Ngư Gia, sát hại hai gia đình Quách, Dương. Quách Khiếu Thiên bị quân Kim giết chết, còn Dương Thiết Tâm bị thương nặng và thất lạc vợ con. Bao Tích Nhược bị lừa dối là chồng nàng đã chết, được Hoàn Nhan Hồng Liệt cứu rồi đưa về kinh đô nhà Kim để giữ đứa trẻ đang mang trong bụng. Tức Dương Khang sắp sinh nở, nàng đồng ý cưới hắn, nhưng không sống trong cung mà sống một mình trong túp lều nhỏ được dựng lên y như thuở còn tại thôn trang. Dương Khang lớn lên trong cung và được Hoàn Nhan Hồng Liệt đối xử như con ruột của mình. Ước hẹn tỷ võ. Khư Sứ Cơ được tin hai nhà Quách, Dương bị hại, vô cùng căm phẫn, quyết định truy tìm Đoàn Thiên Đức để trả thù cho hai người bạn chi giao. Trong khi đó, sau cái chết của chồng, Lý Bình bị Đoàn Thiên Đức bắt giữ, lại bị Khư Sứ Cơ truy đuổi chạy đến chùa Vân Thê của Tiêu Mộc Thiền Sư. Khư Sứ Cơ truy đuổi tới đây và thấy Lý Bình trong chùa, tưởng là Tiêu Mộc giấu người nên đã giao đấu một trận kịch liệt với Tiêu Mộc cùng với nhóm bạn 7 người của ông gọi là Giang Nam Thất Quái. Tiêu Mộc cuối cùng bị trọng thương và tự sát, để hai bên Khưu và phe Giang Nam Thất Quái khỏi tranh chiến. Khư Sứ Cơ sau khi biết được đầu đuôi câu chuyện đã vô cùng hối hận vì đã hiểu lầm Tiêu Mộc và Giang Nam Thất Quái. Chưa hết thỏa mãn lòng háo thắng, Khư Sứ Cơ cùng Giang Nam Thất Quái đánh cuộc với nhau. Khư Sứ Cơ sẽ đi tìm mẹ con Bao Tích Nhược, còn Giang Nam Thất Quái đi tìm mẹ con Lý Bình. Hai bên sẽ nhận Dương Khang và Quách Tĩnh làm đồ đệ, truyền thụ võ công và để cho chúng tỉ thí khi 18 tuổi tại lầu Túy Tiên, phủ Gia Hưng.
Sau cùng Lý Bình được mục dân Mông Cổ cứu và đưa về đất Mông Cổ. Quách Tĩnh đã được sinh ra và nuôi dưỡng trong sự khắc nghiệt của sa mạc Mông Cổ. Anh em kết nghĩa, khi còn là cậu bé lớn lên trên thảo nguyên Mông Cổ, Quách Tĩnh đã cứu Chiết Biệt, một vị tướng giỏi của thành Cát Tư Hãn. Sự việc này dẫn tới sự dạy dỗ về sau của Chiết Biệt cho Quách Tĩnh và sự thân thiết của Quách Tĩnh với các con của Hãn. Bạn khi nhỏ của Quách Tĩnh là Đà Lôi và Hoa Tranh. Giang Nam Thất Quái sau 6 năm tìm kiếm cũng gặp được mẹ con Quách Tĩnh trên sa mạc. Đêm hôm đó, trong một hang núi, Mai Siêu Phong Thiết Thi bị Giang Nam Thất Quái phát hiện luyện tập Cửu Âm Bạch Cốt Trảo. Trước đó Thị đã tung ám khí làm mù Kha trấn ác và giết chết anh trai của ông này. Khi Giang Nam Thất Quái đánh với Mai Siêu Phong, Thị đã gọi chồng là Trần Huyền Phong đồng thi tới hỗ trợ. Trần Huyền Phong tung chiêu Tồi Tâm Trưởng về phía Trương A Sinh của Giang Nam Thất Quái, khiến Trương A Sinh bị trọng thương mà chết. Trần Huyền Phong đã nắm lấy Quách Tĩnh để đe dọa Giang Nam Thất Quái, nhưng không ngờ Quách Tĩnh rút dao găm có khắc tên Dương Khang, đâm chết. Quách Tĩnh trở thành đồ đệ của Giang Nam Thất Quái, được Giang Nam Thất Quái truyền thụ võ công. Tuy nhiên, do Quách Tĩnh bẩm sinh chất phác, chậm chạp và không lanh lẹ nên không thể học hết võ công mà các sư phụ truyền dạy. Thật ra tầm mức võ công của Giang Nam Thất Quái so với giới cao thủ võ lâm, những nhân vật mạnh nhất và đệ tử của họ chỉ là những món công phu thuộc loại xoàng, móc túi, đầu độc, kiếm pháp, nội công, kình lực, kỵ pháp. Cho nên suốt 10 năm tập luyện võ công của Quách Tĩnh dậm chân tại chỗ và không mấy tiến bộ. Một hôm nọ tình cờ một con chim ưng làm rơi tổ bên vách núi. Quách Tĩnh trèo lên và tình cờ biết được cao thủ Mã Ngọc của phái Toàn Chân và được Mã Ngọc truyền cho phép nội công của phái Toàn Chân. Trong 2 năm nên nội công tiến bộ dần. Dương Khang, ngược lại, lớn lên trong cuộc sống xa hoa, sung sướng trong hoàng cung nhạc kim. Dưỡng phụ mà hắn gọi là phụ hoàng, Hoàn Nhan Hồng Liệt vì yêu Bao Tích Nhược nên rất nuông chiều hắn. Sau nhiều năm tìm kiếm cuối cùng Khư Sứ Cơ cũng lùng ra được Dương Khang và được Hoàn Nhan Hồng Liệt cho phép truyền võ công. Bên cạnh đó Dương Khang cũng bí mật có thêm một sư phụ nữa là Mai Siêu Phong. Mặc dù Khư Sứ Cơ là một người yêu nước, việc ông dạy dỗ Dương Khang đã bị chi phối bởi lòng ganh đua hiếu thắng. Khang có trình độ võ thuật hơn người nhưng là một kẻ xảo quyệt y như dưỡng phụ Hoàn Nhan Hồng Liệt, thêm vào đó là lòng ham muốn vinh hoa phú quý, khiến cho Dương Khang trở thành một trong những nhân vật thủ đoạn và nham hiểm nhất trong những nhân vật phản diện của Xạ Điêu Tam Bộ Khúc. Mai Siêu Phong bị mù trong trận chiến, đã quyết tâm trả thù, nhưng Thị đã nhầm Quách Tĩnh với Dương Khang. Thị lưu lạc tới Triệu Vương Phủ và trở thành sư phụ thứ hai của Dương Khang. Khư Sứ Cơ và Hoàn Nhan Hồng Liệt cũng không biết điều này. Sau đó Mai Siêu Phong quay trở lại Mông Cổ trả thù. Mã Ngọc cùng với Giang Nam Lục Quái phải giả làm Toàn Chân thất tử, khiến cho Mai Siêu Phong sợ hãi bỏ đi. Trong lúc đó, cuộc tranh giành thế lực giữa các hãn Mông Cổ diễn ra với việc Thiết Mộc Chân tiêu diệt được Vương Hãn và Trát Mộc Hợp, được các bộ tộc Mông Cổ suy tôn làm thành Cát Tư Hãn. Quách Tĩnh vì lập được công lớn nên được thành Cát Tư Hãn gả con gái là Hoa Tranh và phong làm Kim Đao Phò Mã. Quách Tĩnh vâng lệnh đại hãn xuống phương Nam thăm dò tin tức Hoàn Nhan Hồng Liệt. Giang Nam Lục Quái cũng đi theo Quách Tĩnh để chuẩn bị cho kỳ tỷ võ ở Gia Hưng với đồ đệ của Khư Sứ Cơ là Dương Khang. Khi đến Trương Gia Khẩu, Quách Tĩnh đã tình cờ gặp được Hoàng Dung, con gái của Đông Tả Hoàng Dược Sư. Hoàng Dung vì cha trách mắng nên đã trốn khỏi Đào Hoa Đảo và cải trang thành ăn mày. Hai người vừa gặp nhau đã kết thành tri kỷ. Hoàng Dung thích Quách Tĩnh vì tính tình ngây ngô của chàng và nhất là mối chân tình dành cho Hoàng Dung. Ngược lại, Quách Tĩnh thích Hoàng Dung vì Hoàng Dung tuy rất hồn nhiên nhưng cũng rất thông minh, mẫn tiệp và nhìn thấy những thủ đoạn của kẻ khác mà chàng không nhìn thấy. Sự kết hợp của Quách Tĩnh và Hoàng Dung với tính tình trái ngược nhau nhưng bổ sung cho nhau đã trở thành một đôi anh hùng nữ kiệt lý tưởng. Kén chồng, Dương Thiết Tâm thực ra vẫn sống sót sau cuộc tàn sát của Hoàn Nhan Hồng Liệt và giả danh là người biểu diễn võ thuật dưới cái tên Mục Dịch. Con nuôi của ông là Mục Niệm Từ cùng đi theo. Chính tại đất Kinh thành nhà Kim mà ông gặp lại vợ cũ và con trai. Mặc dù họ không biết, Dương Khang lúc đó được gọi là Hoàn Nhan Khang. Mục Dịch muốn gả con cho bất cứ ai đánh thắng con gái ông. Dương Khang tới tham dự và đã đánh bại Mục Niệm Từ, nhưng từ chối cưới nàng, chỉ lấy đi một chiếc giày như là món thưởng. Quách Tĩnh chứng kiến sự việc đã ra tay lấy lại chiếc giày và danh dự của Mục Niệm Từ. Kết quả là một trận đánh diễn ra giữa cả hai. Mục Niệm từ đó đã yêu Dương Khang. Trận đánh chỉ kết thúc khi mẹ Dương Khang tới và Dương Khang vẫn từ chối trả giày. Mục Dịch lập tức nhận ra mẹ của Dương Khang chính là người vợ xưa của ông. Đúng lúc đó Vương Sứ Nhất của phái Toàn Chân xuất hiện và cứu Quách Tĩnh ra khỏi vòng chiến. Quách Tĩnh và Vương Sứ Nhất nhận lời mời của Dương Khang tới Triệu Vương Phủ phó yến. Hai người bị nhiều cao thủ trong Triệu Vương Phủ như Sa Thông Thiên, Hầu Thông Hải, Bành Liên Hổ, Linh Trí Thượng Nhân bao vây và tấn công khiến Vương Sứ Nhất bị trọng thương. Quách Tĩnh cõng Vương Sứ Nhất chạy thoát khỏi Triệu Vương Phủ. Do Vương Sứ Nhất bị trúng độc nên Quách Tĩnh và Hoàng Dung phải lèn vào Triệu Vương Phủ ăn trộm thuốc nhưng không thành công. Quách Tĩnh bị rắn độc của Lương Tử Ông tấn công,
Trong lúc cấp bách, Quách Tĩnh đã hút hết máu sắn, nhờ đó công lực tăng lên đáng kể. Sau đó Quách Tĩnh bị Lương Tử Ông truy sát nên phải chạy vào một hang đất và gặp được Mai Siêu Phong. Hoàng Dung bịa chuyện cha nàng đã tới để khích Mai Siêu Phong đấu với các cao thủ trong Triệu Vương phủ, còn nàng và Quách Tĩnh có thể thừa cơ chạy trốn. Đúng lúc đó Giang Nam Thất Quái xuất hiện và cứu Quách Tĩnh chạy thoát. Trong khi đó, Dương Khang bỏ tù Mục Niệm Từ để trị bệnh cho Mục Dịch, vì ông đã bị Dương Khang vô tình đánh trọng thương. Bao Tích Nhược tới phóng thích họ và sau đó Mục Dịch đã tới thăm để bộc lộ chân tướng. Dương Khang chạy vào trong và Bao Tích Nhược đã nói rằng Dương Thiết Tâm mới chính là cha đẻ, nhưng hắn không tin vào điều đó. Hoàn Nhan Hồng Liệt phát hiện cuộc gặp mặt này và Bao Tích Nhược định chạy thoát cùng người chồng cũ và đã bị quân lính truy đuổi. Hắn quỳ xuống muốn nàng ở lại nhưng nàng đã từ chối. Nàng muốn Dương Khang lúc đấy đã chấp nhận cha ruột và đang yêu Mục Niệm Từ đi theo, nhưng Dương Khang đã ở lại với cha dượng. Dương Thiết Tâm và Bao Tích Nhược đã tự sát. Sau cái chết của cha mẹ Dương Khang, vì tức giận trước việc Dương Khang không chịu nhận cha ruột và nhận Hoàn Nhan Hồng Liệt làm cha, nên Khưu Sứ Cơ đành nhận thua trước Giang Nam Thất Quái. Khưu Sứ Cơ muốn Quách Tĩnh lấy Mục Niệm Từ theo di nguyện của Dương Thiết Tâm trước khi chết, còn Giang Nam Thất Quái thì muốn Quách Tĩnh cưới Hoa Tranh theo hôn ước đã định với Thành Cát Tư Hãn, nhưng trong lòng Quách Tĩnh đã có Hoàng Dung. Giang Nam Thất Quái rất tức giận trước việc Quách Tĩnh muốn lấy Hoàng Dung do cha nàng Hoàng Dược Sư là sư phụ của Hắc Phong song sát, kẻ thù của Giang Nam Thất Quái. Đúng lúc đó Hoàng Dung xuất hiện đưa Quách Tĩnh đi, hai người cùng nhau chu du thiên hạ. Đi theo Hoàng Dung, trên đường du lãm giang hồ, Quách Tĩnh và Hoàng Dung đã gặp được Bắc Cái Hồng Thất Công. Hoàng Dung nấu rất nhiều món ăn ngon cho Hồng Thất Công, đổi lại Hồng Thất Công dạy Giáng Long Thập Bát Trưởng cho Quách Tĩnh và dạy quyền pháp Tiêu Giao Du cho Hoàng Dung, nhưng ông không cho phép hai người gọi ông là sư phụ. Hoàng Dung còn được Hồng Thất Công truyền thụ thủ pháp Mãn Thiên Hoa Vũ để đối phó với đàn độc xà của Âu Dương Khắc, cháu của Tây Độc Âu Dương Phong. Sau cuộc tỷ võ chiêu thân ở Bắc Kinh, Mục Niệm Từ đã yêu Dương Khang và muốn lấy Dương Khang làm chồng, nhưng Hoàng Dung lại tưởng nàng muốn lấy Quách Tĩnh nên đã bắt Mục Niệm Từ thề là không được lấy Quách Tĩnh. Dương Khang lúc đầu không muốn cưới Mục Niệm Từ, nhưng sau đó thấy được chân tình của nàng đối với mình thì hết sức cảm động và hứa sẽ lấy nàng làm vợ. Quách Tĩnh cùng Hoàng Dung đi dạo chơi Thái Hồ, hai người đến Quy Vân Trang của Lục Thừa Phong và được đón tiếp trọng hậu. Lục Thừa Phong là thủ lĩnh quần hùng ở Thái Hồ. Một hôm đoàn khâm sứ nước Kim do Dương Khang và Âu Dương Khắc chỉ huy đi qua đây đã bị bắt sống. Mục Niệm Từ tìm đến muốn cứu Dương Khang. Dương Khang nhờ nàng đi báo tin cho sư phụ là Mai Siêu Phong biết. Sau đó Cửu Thiên Nhận, thực chất là Cửu Thiên Trượng giả dạng, Giang Nam Thất Quái và Mai Siêu Phong lần lượt đến Quy Vân Trang. Mai Siêu Phong vì muốn trả thù cho chồng Trần Huyền Phong nên đã đánh nhau với Quách Tĩnh và Giang Nam Thất Quái. Hoàng Dược Sư trên đường tìm kiếm con gái sau đó cũng đến Quy Vân Trang. Ông gặp lại các đệ tử năm xưa. Hoàng Dược Sư không còn giận nữa mà truyền cho Lục Thừa Phong cách chữa chân và cho phép truyền dạy võ cho con trai. Riêng với Mai Siêu Phong, Hoàng Dược Sư tạm thời tha chết để làm ba việc. Một là tìm những sư huynh đệ khác, Khúc Linh Phong, Vũ Thiên Phong, Phùng Mặc Phong về Quy Vân Trang để Lục Thừa Phong truyền lại cách chữa chân. Hai là tìm lại Cửu Âm Chân Kinh không hiểu vì sao thất lạc. Lúc này Mai Siêu Phong nghi do Chu Thông lấy. Sau này Chu Thông ra miếng ra có ghi chép Cửu Âm Chân Kinh lại cho Quách Tĩnh. Sau này Quách Tĩnh lên Đào Hoa Đảo và được Chu Bá Thông chỉ dạy toàn bộ võ công này và giết hết những người từng đọc. Ba là tự phế võ công. Hoàng Dược Sư muốn giết Quách Tĩnh để trả thù cho Trần Huyền Phong. Quách Tĩnh hẹn với Hoàng Dược Sư sau 1 tháng sẽ đến Đào Hoa Đảo chịu chết. Đoàn Thiên Đức bị quần hùng Thái Hồ bắt được, bị Dương Khang giết chết, trả thù cho Dương Thiết Tâm và Quách Khiếu Thiên. Quách Tĩnh và Dương Khang kết nghĩa làm anh em, cùng nhau lên phía Bắc mưu giết Hoàn Nhan Hồng Liệt. Trên đường đi, Quách Tĩnh gặp lại Hoàng Dung, hai người cùng với Lê Sinh, Dư Triệu Hưng và Hồng Thất Công cứu thoát Trình Giao ra khỏi tay Âu Dương Khắc. Hồng Thất Công chính thức nhận Quách Tĩnh và Hoàng Dung làm đệ tử và truyền thụ toàn bộ Giáng Long Thập Bát Trưởng cho Quách Tĩnh. Lúc này Thành Cát Tư Hãn mang quân tấn công nước Kim, phái Đà Lôi làm sứ giả sang kết minh với Nam Tống để cùng nhau đánh Kim. Dương Khang tuy biết được thân thế của mình, nhưng do quá ham phú quý nên đã không chịu giết Hoàn Nhan Hồng Liệt để trả thù cho Dương Thiết Tâm mà ngược lại vẫn tiếp tục nhận Hoàn Nhan Hồng Liệt làm cha, bảo vệ y khỏi sự truy sát của Quách Tĩnh và Hoàng Dung. Điều này khiến Mục Niệm Từ vô cùng đau lòng vì cảm thấy đã đặt tình yêu nhầm chỗ. Cảm ơn các bạn đã xem video trên kênh TVT Movie, nhớ đăng ký kênh để xem được những video mới nhất nhé.